Mai, nếu mà giờ tự nhiên mẹ thấy con xuất hiện trên tivi một kênh thời sự liên quan đến công an thì mẹ sẽ nghĩ như thế nào? Suy nghĩ sao giờ? Hả? Ai biết sao đâu, suy nghĩ. Ai biết thì mẹ sẽ suy nghĩ gì? Ví dụ như một ngày tự nhiên con xuất hiện bên một kênh truyền hình cùng với kế bên 2-3 anh công an chẳng hạn. Mình đừng làm gì xấu rồi mình đâu có sợ. mình hãnh diện. Sao hãnh diện? Hãnh diện phối hợp với công an. Phối hợp với công an hả? Nghe xuất hiện trên báo công an là sợ thấy mồi luôn. Không có đâu. Có hai nguyên nhân. Nó có hai nguyên nhân. Một cái là cộng tay là nó sẽ khác nha, một cái là phối hợp với công an là khác. Nói chứ tí nữa 10 giờ con đi phỏng vấn trên một kênh thời sự, xuất hiện trên bản tin thời sự của An Ninh TV, truyền hình công an nhân dân đó. Mình không biết là ngày hôm nay thì mấy anh sẽ hỏi vấn đề gì. Thì theo mình đoán là những vấn đề lùm xùm gần đây, hình như là YouTube. Kiểu mà có một anh đặt tiêu đề đi nước ngoài gây chó sủa vậy đó. Nói chung là lùm xùm về vụ scandal của anh Khoa Bất đó các bạn. Thì mình sẽ nói về vấn đề đó ở cuối clip này. Còn bây giờ thì chắc là mình phải tắm rửa sửa soạn, sau đó đi gặp nhóm phóng viên của An Ninh TV. Mình sẽ vlog lại cho bạn xem nha. 9 giờ 30 thứ Bảy ngày 9 tháng 11. Và 30 phút nữa thì mình sẽ qua tới quán cà phê để gặp anh Nam. Và ngày hôm nay thì mình sẽ có một cuộc phỏng vấn. Chắc là ngày mai video nó sẽ air trên bản tin thời sự của kênh An Ninh TV. Tức là trên TV đó các bạn. Mình không biết là đó giờ trong công ty mình có MC nào đã đi phỏng vấn mà lên tới kênh An Ninh TV chưa. Nhưng mà nghe kiểu mà giống như sợ sợ đúng không? Thường mà lên đó là kiểu mà công an, thành phần truy nã, đối tượng nguy hiểm. Mà tôi ngày hôm nay tôi trả lời phỏng vấn trên đó, một cảm giác rất là hồi hộp. 19 Nguyễn Văn Trỗi, và đây là nơi mà mình sắp sửa tới. Hiện tại là hơi kẹt xe một tí. Được. Không gỗ mát hồng. Dạ, em tên thật là Phạm Văn Vũ, năm nay em 28 tuổi, em là làm YouTube được 4 năm. Bắt đầu lại cái thời gian đầu. Mình phỏng vấn xong rồi các bạn ơi, nhưng mà để tí nữa mình sẽ hỏi anh ấy coi chừng nào, anh ơi chừng nào phát cho anh? Sáng mai 6 giờ 40 sáng sẽ có một cuộc lại trên Facebook để bạn coi xong. Dạ, kênh An Ninh TV ha anh. 6 giờ 40 buổi sáng trên kênh An Ninh TV. Ok, nhớ đón xem nha các bạn. Dạ cảm ơn em. Hello chú. Hello chú. Cảm giác ngày hôm nay các bạn học nhóm ở Reactory như thế nào? Một môi trường lạ nhưng mà phong phú. Mình có thể tự vẽ ra những câu chuyện theo ý mình và được các anh chị tiếp thu. Mấy anh chị tiếp thu. Rồi, mấy anh chị có tiếp thu không ta? Có. Anh chị Marlene ơi, ủa anh chị rồi. Chị ơi, dẫn mấy bạn đi comedy tour không? Đã anh dẫn chưa? Ok, nay anh sẽ dẫn mấy đứa đi tham quan công ty. Biết đâu được lên video của anh sao? Anh không biết đoạn này có chèn vô video mà thôi, cứ quay thôi. Giới thiệu với mấy bạn, đây là lobby. Đây là chỗ mà mấy bạn Reactory sẽ ngồi ở đây ăn uống bữa trưa. Ở đây thì có thể quay clip được. Thường Reactor có thể ngồi đây quay clip. Bữa sáng khi mà đi làm thì sẽ có cà phê, sữa, tất cả đều miễn phí hết luôn. Nút vàng của anh là nút vàng đầu tiên của Reactory, nên nó bự. Đây là những cái show mà đã từng làm, như là cao thủ âm nhạc, mất bang của Uzi, sân si show của Mithy. Phòng bên trái là của Linh Ngọc Đàm, phòng này của Buren, phòng này của Mark. Phòng này anh nghĩ là chắc nhiều người muốn coi. Phòng này chắc là phòng đẹp nhất công ty rồi, và Mithy chịu trang trí lắm. 1, 2, 3, yeah! Cảm ơn mọi người.
Nãy giờ thì mình đã dẫn mấy bạn cộng tác viên đi tham quan công ty Reactory rồi. Bây giờ thì cũng gần 1 giờ. Một tí nữa thì về nhà mình sẽ nói cho bạn về một vấn đề mà dạo này gần đây đang rất là hot trên YouTube về vụ của anh Khoa Bất. Ok, còn bây giờ mình đi về nhà đã. Chết cha, quên lấy cam. Mình đã trở lại đây. Ok, và bây giờ mình sẽ nói về vấn đề lùm xùm của kênh anh Khoa Bất dạo này gần đây. Thì mình nghĩ là khi mà nói vấn đề này thì chắc nhiều bạn sẽ, nếu là fan của anh Khoa Bất, có thể bay vào ném đá kênh mình chẳng hạn. Mà không sao, mình suy nghĩ sao mình nói vậy thôi. Thật ra thì mình đã theo dõi kênh anh Khoa Bất đã lâu, và mình cũng biết là anh Khoa hay quay những video kiểu hơi cà khịa người khác. Nhưng mà thật sự sau khi xem những video của anh Khoa thì mình cũng học được thêm rất là nhiều điều. Nào là biết là du lịch ở chỗ này như thế nào, chỗ kia như thế nào. Đặc biệt là mình còn nhớ video ở Dubai anh có chia sẻ về vấn đề tài nguyên, môi trường và kinh tế. Thật sự thì xem những video của anh Khoa thì mình thấy cũng rất là bổ ích. Nhưng mà có một số cái mà mình không thích bởi kênh anh Khoa, đó là anh Khoa hay quay những cái cảnh mà kiểu mà không cho phép nha. Anh Khoa vẫn cố tình quay, hoặc là so sánh giữa nước ngoài với Việt Nam nhiều quá. Khi mà xem video của anh Khoa, mình biết là có nhiều bạn sẽ cảm thấy là cái niềm tự tôn của dân tộc rất là cao. Nhưng mà mình thấy anh Khoa có một điểm mà mình cũng không thích cho lắm. Đó là anh Khoa hay dìm hàng nước ngoài. Kiểu mà ảnh đi Hàn, đi Nhật hay so sánh với Việt Nam là thật ra nước Hàn cũng không có gì bằng Việt Nam đâu. Anh Khoa hay nói là Việt Nam lúc nào cũng phải hơn cái này hơn cái kia. Mình biết là các bạn sau khi xem video của anh Khoa thì cái niềm tự tôn của dân tộc của các bạn sẽ rất là cao. Nhưng mà nhìn đi phải nói lại là tại sao chúng ta cứ nhìn vào cái xấu của nước bạn rồi so với cái tốt của nước ta, mà sao chúng ta không nhìn rộng ra là những cái điểm nào mà nước bạn hay thì mình học hỏi, mình tiếp thu, đúng không? Tại sao chúng ta cứ nhìn vào cái xấu, bôi móc cái xấu? Đó là một điều về kênh anh Khoa mà mình không thích. Còn lại về nội dung những cái video thì mình thích. Vấn đề tiếp theo mà mình muốn nói ở kênh anh Khoa là anh Khoa hay quay những cái video mà kiểu mà gây tranh cãi. Như các bạn biết thì nếu mà video nào càng clickbait, đặt tiêu đề để thumbnail, clickbait, nội dung càng gây tranh cãi thì sẽ càng được nhiều lượt xem. Thì ok, mình đồng ý là như vậy. Mình biết là làm YouTube thì muốn một video đạt được nhiều lượt xem thì những cái yếu tố đó là những yếu tố quyết định. Mà thật ra thì nếu mà tranh cãi nhiều quá thì nó thật sự nó sẽ không tốt. Người ta nhìn vào cái kênh mình, người ta sẽ đánh giá là tại sao mình tối ngày cứ đi bôi móc, nói xấu vân vân gì đó. Thì mình biết đó là phong cách của anh Khoa. Thì anh Khoa kiểu mà suy nghĩ gì nói đó. Thì đó là về cái kênh của anh Khoa. Thật ra thì theo mình thấy là cái đó không hẳn là tốt cũng không hẳn là xấu nữa. Đối với những bạn nào thích xem tò mò thì ok, những bạn có thể xem. Còn đối với những bạn không thích xem thì ok, các bạn có thể lướt qua. Về vấn đề tẩy chay á, nếu mà anh Khoa là một người bình thường thì mình chắc chắn sẽ không có vấn đề tẩy chay đâu. Thật ra thì bởi vì anh Khoa là người có được nhiều người theo dõi, được nổi tiếng, nên sau khi cái vụ lùm xùm quay clip ở trong một cái nhà hàng Nhật nên cái vấn đề đó mới xảy ra. Thật ra thì những bạn nào mà ghét anh Khoa thì cái việc mà bạn kêu gọi tẩy chay, bạn chia sẻ thông tin vân vân gì đó thì nó chỉ làm cho kênh của anh Khoa càng ngày càng nổi tiếng và càng ngày được nhiều người biết đến thôi. Nếu mà một ai đó khi mà không thích một kênh nào đó thì các bạn có thể bấm không quan tâm kênh đó, bỏ qua và đừng nói đến kênh đó. Tại sao chúng ta phải mất quá nhiều thời gian để tranh cãi về một thứ mà chúng ta không quan tâm? Đối với mình thì nội dung trên YouTube rất là đa dạng. Cái nào thích thì mình xem, cái nào không thích thì mình bỏ qua. Và về anh Khoa thì những cái có cái mình thích, có cái mình không thích. Cái nào thích thì mình xem, mình tiếp thu. Cái nào không thích thì mình không xem. Vậy thế thôi. Còn một vấn đề khác về mấy bạn fan cứng của kênh anh Khoa. Mình thấy mấy bạn này hay comment trên mạng là lúc nào cũng bênh vực anh Khoa. Mình biết khi mà các bạn là fan thì lúc nào cũng phải bênh vực hình tượng của mình. Mấy bạn hay comment kêu là anh Khoa không giống như những YouTuber khác, anh Khoa bỏ tiền ra làm YouTube, làm thế này thế nọ. Nhưng mà theo mình thấy một điều á, thật ra cái số tiền mà mình bỏ ra là số tiền mà mình đầu tư. Và dĩ nhiên đầu tư lúc nào nó cũng sinh ra lợi ích.
Lợi ích có thể về tiền bạc, có thể về nổi tiếng, danh vọng vân vân gì đó. Có thể lợi ích của anh Khoa không phải về tiền bạc. Nhưng có một điều, nếu mà lợi ích không phải về tiền bạc, vậy tại sao clip của anh Khoa lại đặt nhiều quảng cáo như vậy? Thật sự mà nói thì theo mình thấy không có ai làm việc gì mà không có lợi ích á. Mình làm YouTube mình cũng cần kiếm tiền. Không kiếm tiền thì lấy gì mà sống. Nhưng quan trọng kiếm bao nhiêu là đủ. Lượt view cũng quan trọng, nhưng là view bao nhiêu là đủ, chứ không phải bất chấp để kiếm view. Thế nha, làm YouTube đã đầu tư, mà đầu tư tức là một cuộc chơi. Trong một cuộc chơi thì dĩ nhiên ai cũng muốn mình thắng, đúng không? Đâu có ai muốn mình là thua. Không thắng về phần này, cũng thắng về phần khác. Không phải về tiền thì tức là nổi tiếng, không phải nổi tiếng thì là nhiều thứ khác. Không ai đầu tư mà muốn mình không được gì cả. Mọi người đều có mục đích hết các bạn ạ. Bạn ơi, hiện tại là bây giờ là 6 giờ rưỡi và gia đình mình đang đón xem chương trình An Ninh TV để coi mình lên hình có đẹp trai hay không. Chỉ sau 4 năm phát triển, chàng trai 28 tuổi Phạm Văn Vũ đã có thành tựu đáng nể trên YouTube. Kênh Oops Banana của anh đạt hơn 4 triệu lượt đăng ký theo dõi. Oops Banana hiện đang là một trong những cá nhân sáng tạo nội dung theo hướng trải nghiệm, chia sẻ quan điểm được quan tâm hàng đầu. YouTube tự gọi những bạn làm sáng tạo nội dung là creator, nhưng mà lại tự khép mình vô là không sáng tạo thì YouTube gọi là gì nữa? YouTube tự lên gọi những bạn đó là YouTuber đi. Có thể khẳng định YouTube đã có nhiều bước đi cứng rắn để loại bỏ nội dung độc hại. Ngày 1 tháng 11, YouTuber Khoa Pop đăng tải một video trải nghiệm nhà hàng tại Kyoto, Nhật Bản. Chỉ ít ngày, tranh cãi bùng nổ dữ dội. Sao thấy còn lên YouTube thế nào? Ủa quên, lên TV thời sự. Đẹp trai vậy thôi hả? Nói chuyện nghe nó thấy nó già dặn, Chững chạc. thấy con đã lớn. Con đã lớn hả? Nào giờ tưởng là nhỏ. Còn ba, thấy con lên TV thời sự sao? Ổn không? Ổn. Ổn. Nói chuyện hay.